Hoàng Anh trân trọng kính chào và cảm ơn quý vị đến với kênh Culture Channel. Kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trên khắp Canada và thế giới của tạp chí Culture, tờ tạp chí văn hóa đời sống Anh Việt đầu tiên tại Canada. Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức đáng chú ý trên khắp Canada trong bản tin tối thứ Ba ngày 30 tháng 7. Thưa quý vị, đồng loonie của Canada lao dốc mức thấp kỷ lục trong 20 năm. Đây là lý do tại sao mà Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ có thể hỗ trợ. Đồng đô la Canada hay còn được gọi là đồng loonie đang suy yếu sau khi Ngân hàng Trung ương Canada cắt giảm lãi suất gần đây. Hiện tại thì đồng loonie đang giao dịch ở mức hơn 72 cent so với đồng đô la Mỹ, đánh dấu mức sụt giảm đáng kể. Nhà kinh tế trưởng Doug Porter của Ngân hàng Bank of Montreal đã chỉ ra rằng đồng loonie hiện đang ở mức chưa từng thấy trong 20 năm qua, một phần là do chính sách tiền tệ nới lỏng của Ngân hàng Trung ương Canada và những gợi ý về việc cắt giảm lãi suất tiếp theo nữa. Quyết định sắp tới của Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ, tức là Fed, có thể đóng một vai trò quan trọng trong hiệu suất của đồng loonie Canada. Với một giọng điệu ôn hòa từ Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ Fed có thể cung cấp một số hỗ trợ cho đồng tiền Canada. Mặc dù việc cắt giảm lãi suất tiếp theo được dự kiến của Ngân hàng Canada có thể sẽ tiếp tục gây áp lực lên đồng tiền này. Tình hình này không chỉ ảnh hưởng đến du khách Canada mà còn có tác động đến lạm phát vì đồng loonie yếu hơn làm cho hàng nhập khẩu từ Mỹ trở nên đắt đỏ hơn. Lo ngại là lạm phát sẽ về mức zero nếu Ngân hàng Canada quá chậm trong việc hạ lãi suất. Một chuyên gia kinh tế kỳ cựu từ Bay Street dự đoán là Ngân hàng Canada sẽ cần phải hạ lãi suất về mức trước đại dịch để tránh một kịch bản là giảm phát. Ông David Rosenberg là người sáng lập và chủ tịch của Rosenberg Research cho biết, hai đợt cắt giảm lãi suất gần đây của Ngân hàng Canada chỉ là, ông gọi là khởi đầu cho bữa ăn chính. Các đợt cắt giảm lãi suất này nhằm để bù đắp những sai lầm chính sách của Ngân hàng Trung ương trong năm trước khi tăng lãi suất giữa bối cảnh cung dư thừa mà giờ đây họ đang tiếc nuối. Ông nói, rất khó để dự đoán từng cuộc họp. Tôi chỉ biết đích đến vì họ đã đưa ra rõ ràng trong thông cáo chính sách tuần trước khi họ nhắc đến cung dư thừa không chỉ một mà 3 lần. Ông Rosenberg nói, mục tiêu của Ngân hàng Canada là lãi suất trung lập ở mức 2,75%. Hiện nay thì mức lãi suất đang ở mức 4,5%. Ở mức 2,75%, lãi suất trung lập phải phù hợp với nền kinh tế cân bằng, không có bối cảnh cung dư thừa gây một tình trạng gọi là giảm phát, tức là deflation. Tuần trước, Ngân hàng Canada đã giảm lãi suất chính sách xuống 25 điểm cơ bản, tức là 0,25%, đưa lãi suất chính sách xuống 4,5% sau đợt giảm 25 điểm cơ bản trước đó vào tháng 6. Ông Rosenberg cho rằng Ngân hàng Trung ương Canada đã chậm hành động và đang bỏ lỡ thời điểm kinh tế hiện tại giống như họ đã bỏ lỡ thời điểm lạm phát 2 năm trước. Ông Ed Devlin, người sáng lập Devlin Capital và là học giả cao cấp tại Viện City Hall, đồng ý rằng chi phí vay cần phải giảm, cần phải hành động ngay để xử lý tình trạng này. Ông Rosenberg cảnh báo nếu Ngân hàng Canada không hạ lãi suất nhanh chóng thì nền kinh tế Canada có thể đối mặt với suy thoái sâu hơn. Sự gia tăng tỷ lệ thất nghiệp là một chỉ báo rõ ràng về suy thoái. Nếu họ không hành động nhanh chóng thì chúng ta sẽ chứng kiến lạm phát giảm về mức zero trong 2 năm tới, ông Rosenberg cho biết. Cơ sở hạ tầng mạng Azure của Microsoft bị ngừng hoạt động, ảnh hưởng đến khách hàng ở Canada và trên toàn thế giới. Microsoft đã báo cáo trục trặc với cơ sở hạ tầng mạng Azure và ảnh hưởng đến người dùng toàn cầu. Dow Detector.ca ghi nhận sự gia tăng lỗi vào khoảng 7 giờ 30 sáng nay, bao gồm các vấn đề về đăng nhập và truy cập trang web, ứng dụng Microsoft. Các vấn đề về kết nối bắt đầu từ 7 giờ 45 sáng. Microsoft 365 thông báo về hiệu suất giảm sút trên một số dịch vụ. 2 giờ sau thì công ty cho biết đã áp dụng các biện pháp giảm thiểu và chuyển hướng các yêu cầu để khắc phục vấn đề. Dữ liệu giám sát cho thấy dịch vụ đã được cải thiện từ khoảng 12 giờ 10 chiều giờ miền Đông. Công ty vẫn đang xem xét các báo cáo về lỗi không liên tục. Hồi đầu tháng này, một bản cập nhật phần mềm từ CrowdStrike đã khiến cho hàng triệu máy tính của Windows bị sập, ảnh hưởng đến 8,5 triệu thiết bị, gây hủy chuyến bay và gián đoạn các dịch vụ quan trọng như là ngân hàng và chăm sóc sức khỏe. Đến khoảng gần 10 giờ tối thứ Ba hôm nay thì Microsoft dường như đã giải quyết được các vấn đề với cơ sở hạ tầng mạng Azure của mình, vốn đã ảnh hưởng đến người dùng trên toàn thế giới vào thứ Ba. Một đợt nắng nóng khô hạn sẽ quay trở lại miền Nam của tỉnh BC sau khi những cơn mưa và thời tiết mát mẻ đã làm dịu bớt đám cháy.
Các trận mưa gần đây và thời tiết mát mẻ đã giúp giảm hoạt động cháy rừng ở một số khu vực của tỉnh British Columbia, đặc biệt là ở phía Bắc. Tuy nhiên, các quan chức cảnh báo rằng một đợt nắng nóng khô hạn khác dự kiến sẽ quay trở lại khu vực nội địa phía Nam. Bộ trưởng Quản lý Khẩn cấp ông Bowen Marr nhấn mạnh tầm quan trọng của việc cảnh giác vì tình hình cháy rừng có thể thay đổi nhanh chóng. Hiện tại khoảng 1.350 người đang được lệnh di tản, với 2.800 người khác đang trong tình trạng phải cảnh giác. Mặc dù một số lệnh cấm lửa trại đang được dỡ bỏ, nhưng điều kiện có thể xấu đi vào cuối tuần với sự trở lại của nhiệt độ tăng cao. Tại Alberta, Jasper đang chờ tái nhập cư giữa mối đe dọa cháy rừng gia tăng và sự hỗ trợ quốc tế. Hàng ngàn cư dân phải di tản khỏi khu vực Jasper, đang chờ đợi kế hoạch tái nhập cư, ngay cả khi nhiệt độ tăng cao trong tuần này, đe dọa bùng phát cháy rừng trở lại. Ủy ban tư vấn khẩn cấp của thành phố Jasper đã đưa ra các tiêu chí cần được đáp ứng trước khi cư dân có thể quay trở về, nhưng chưa có thời gian cụ thể. An toàn vẫn là ưu tiên hàng đầu, và các lệnh di tản sẽ tiếp tục có hiệu lực cho đến khi mối đe dọa cháy rừng giảm bớt. Các tiêu chí để quay trở về bao gồm giảm thiểu các mối nguy cơ hư hỏng do cháy, khôi phục các dịch vụ khẩn cấp cơ bản, tái lập các dịch vụ công cộng thiết yếu và bảo đảm sự có mặt của các hàng hóa và dịch vụ thiết yếu. Mặc dù mưa gần đây và nhiệt độ mát hơn đã giúp cho lực lượng cứu hỏa, nhưng thời tiết nóng và khô dự kiến trong tuần này sẽ làm tình hình tồi tệ hơn. Đám cháy đã tàn phá Jasper đã thiêu rụi hơn 36.000 hectare. Các nỗ lực bảo vệ thị trấn vẫn đang tiếp tục, bao gồm củng cố các biện pháp bảo vệ chính và khôi phục các dịch vụ thiết yếu. Mặc dù có sự tàn phá nhưng không có thương vong và cộng đồng đang quyết tâm xây dựng lại. Trong một thông điệp từ vua Charles, ông đã khen ngợi những nỗ lực của các đội cứu hỏa và bày tỏ sự đồng cảm với những người bị ảnh hưởng bởi cháy rừng. Ông ca ngợi sự kiên cường của cộng đồng và sự hỗ trợ quốc tế từ các đội cứu hỏa. Giá thuê căn hộ chung cư tại khu vực Toronto giảm lần đầu tiên sau 3 năm. Giá thuê căn hộ chung cư tại khu vực đông dân nhất Canada đã giảm lần đầu tiên sau 3 năm, theo báo cáo từ Urbanation Inc. Giá thuê trung bình cho các hợp đồng mới tại khu vực đại đô thị Toronto và khu vực thành phố Hamilton giảm 1,2% trong quý 2 so với năm ngoái. Từ tháng 4 đến tháng 6, giá thuê trung bình là 3,97 đô la một feet vuông, tương đương 2.723 đô la cho một căn hộ rộng 686 feet vuông, giảm so với mức 4,02 đô la một feet vuông cùng kỳ năm ngoái. Đây là lần giảm đầu tiên kể từ năm 2021. Chủ tịch của Urbanation cho biết giá thuê giảm nhẹ do số lượng căn hộ hoàn thiện tăng đột biến, nhưng xu hướng này có thể không kéo dài vì doanh số bán và khởi công căn hộ mới đã giảm đáng kể. Đối với các căn hộ cho thuê hoàn thành từ năm 2000, giá thuê tăng 2,2% so với năm ngoái, lên mức trung bình 4,08 đô la một foot vuông. Trong đó, giá thuê tại Toronto giảm 0,5%, nhưng tăng 7,7% ở các khu vực khác. Tỷ lệ căn hộ cho thuê bỏ trống tăng từ 1,6% trong quý 2 năm 2022 lên 2,7% trong quý trước, trong khi việc khởi công xây dựng căn hộ cho thuê tăng 43% so với năm ngoái. Quebec cấm xe tay ga scooters và xe gắn máy moped mà không đạt tiêu chuẩn an toàn. Tỉnh bang Quebec đã cấm xe máy motorcycles, xe tay ga scooters và xe máy moped mà không đạt tiêu chuẩn an toàn cho xe cơ giới của Canada. Quy định mới cấm các phương tiện này trên đường công cộng vì lý do an toàn. Velo Quebec ủng hộ lệnh cấm này, nhưng kêu gọi là có thêm các quy định về xe đạp điện e-bike. Hội đồng bảo hiểm xe hơi của tỉnh bang là SAAQ nhấn mạnh những rủi ro mà các phương tiện này gây ra cho người đi bộ và người đi xe đạp, và nhấn mạnh sự cần thiết phải công bằng cho các chủ sở hữu phương tiện mà tuân thủ. Kể từ thứ Ba 30 tháng 7, các loại xe cơ giới 2 hoặc 3 bánh có hoặc không có bàn đạp, giống như là xe máy motorcycles hoặc là xe gắn máy moped, mà không có nhãn hiệu an toàn quốc gia và có ít nhất một trong các đặc điểm sau đây, sẽ bị cấm lưu thông trên đường công cộng. Chúng được trang bị chỗ để chân hoặc bệ để chân cho người lái. Chúng được trang bị một bộ lốp và bánh xe giống như máy motorcycle hoặc là xe gắn máy moped. Chúng được trang bị thân xe che một phần hoặc toàn bộ khung, hoặc một số bộ phận của chúng mà không được trang bị yên xe mà có thể điều chỉnh độ cao. Chúng được trang bị động cơ cho phép chúng đạt tốc độ hơn 32 km/h. Hội đồng bảo hiểm xe hơi của tỉnh SAAQ đã cấm bán và nhập khẩu những loại xe này ở tỉnh bang Quebec.
do chúng không được chứng nhận. Hình phạt cho các vi phạm dao động từ $300 đến $600. Các nhà hoạt động đang đấu tranh cho những lợi ích để đạp xe, muốn có các định nghĩa rõ ràng hơn và các biện pháp an toàn bổ sung cho xe đạp điện e-bikes và xe tay ga điện e-scooters. 4 người tử vong ở Saint-Landre ở Quebec do tai nạn với thiết bị nâng cắt kéo, theo báo cáo của giám định viên Jean-Pierre Chamberlain. Các nạn nhân từ 24 đến 60 tuổi đã sử dụng một thiết bị nâng đã được sửa đổi để vượt qua các tính năng an toàn, cho phép nó nâng lên 50 feet mà không cần triển khai các cánh tay ổn định giữ an toàn. Thông thường thì thiết bị an toàn sẽ ngăn không cho thang nâng lên cao hơn 22 feet khi cánh tay giữ ổn định không được kích hoạt. Điều đó đã dẫn đến thiết bị bị lật. Tai nạn này đã xảy ra vào tháng 8 của 2023 tại cộng đồng nhỏ ở miền đông Quebec. Những người lái xe dọc theo phố Principal trước nhà đã gọi dịch vụ khẩn cấp sau khi thấy thiết bị này bị lật. Những nạn nhân tên là Kim Bullin, 24 tuổi, Emeric Chenard, 27 tuổi, Jocelyn Bouchard, 53 tuổi và Marco Roy, 60 tuổi. Họ đã mượn thiết bị này từ một người nông dân hàng xóm để hoàn thành công việc xây dựng ngôi nhà mới của mình. Báo cáo của giám định viên chỉ ra rằng nhiều yếu tố bao gồm van điều khiển độ cao đã bị lỗi và bảo dưỡng không đúng cách đã góp phần vào tai nạn. Mặc dù có những phát hiện này, nhưng không có khuyến nghị nào được đưa ra. Giá xăng ở miền Tây Canada dự kiến tăng vọt do bão ở Mỹ. Tài xế ở Saskatoon đang đối mặt với giá xăng tăng vọt lên mức $1.68 một lít trong tuần này. Không chỉ riêng ở Saskatoon mà các khu vực khác ở miền Tây Canada cũng trải qua tình trạng tương tự. Theo nhà phân tích ngành công nghiệp và cựu nghị sĩ đảng tự do Dan McTeague từ tổ chức Canadians for Affordable Energy, nguyên nhân của đợt tăng giá này là do một cơn bão ở Chicago khiến nhà máy lọc dầu Joliet phải tạm ngừng hoạt động. Một số khu vực vẫn giữ giá thấp hơn, khoảng $1.53 một lít, nhưng ông McTeague cảnh báo rằng giá này chỉ tạm thời do sự khác biệt về mức tồn kho. Khi nhà máy lọc dầu Joliet hoạt động trở lại, ông McTeague dự đoán là giá xăng sẽ giảm xuống khoảng $1.50 trong vài tuần tới. Nhiều người Canada sẽ được tiếp cận dịch vụ khai thuế tự động của chính phủ liên bang vào mùa hè này. Hơn nửa triệu người có thu nhập thấp ở Canada sẽ được mời để sử dụng dịch vụ khai thuế tự động của cơ quan thuế Canada CRA trong mùa hè này. Cơ quan CRA thông báo vào thứ Ba hôm nay rằng họ đã mở rộng dịch vụ Simple File để mời những người có thu nhập thấp nộp tờ khai thuế của mình và có thể nhận tiền từ các khoản trợ cấp và thanh toán tín dụng chưa được yêu cầu. Chương trình thí điểm quốc gia khai thuế tự động này nhắm đến những người mà chưa từng nộp thuế hoặc có lỗ hổng trong lịch sử nộp thuế của họ và dựa trên thành công của các chương trình Simple File thí điểm nhỏ trước đây, theo thông báo cho biết. Cơ quan CIA đã mời hơn 1,5 triệu người có thu nhập thấp sử dụng Simple File qua điện thoại vào đầu năm nay. Dịch vụ khai thuế Simple File chỉ dành cho những người được mời qua điện thoại, trực tuyến và trên giấy, cho phép người dân hoàn thành tờ khai thuế chỉ trong vòng 10 phút từ nhà của họ vào thời điểm thuận tiện. Theo CIA, khi sử dụng dịch vụ qua điện thoại hoặc là kỹ thuật số, người dùng cần xác nhận thông tin cá nhân và trả lời một số câu hỏi ngắn. Đối với những người sử dụng dịch vụ qua điện thoại đã tạo mã số cá nhân, tức là mã số PIN, trong My Account, ước tính thu nhập ròng, thu nhập chịu thuế và bất kỳ khoản hoàn thuế nào họ có thể nhận được sẽ được cung cấp khi kết thúc cuộc gọi. Nếu không có mã số PIN thì không cần lo lắng. CIA cho biết là vẫn có thể nộp tờ khai thuế mà không cần số PIN. Người dùng cũng sẽ nhận được thông báo đánh giá qua thư hoặc là trong My Account trên trang web của CIA sau khi tờ khai được xử lý. Simple File là một trong những cam kết của chính phủ liên bang trong ngân sách 2024 và cơ quan CIA dự kiến sẽ tăng số lượng lời mời lên 2 triệu người vào mùa thuế 2025. Dịch vụ qua điện thoại và kỹ thuật số có sẵn 21 giờ mỗi ngày, từ 6 giờ sáng đến 3 giờ sáng theo giờ miền Đông, 7 ngày trong tuần. Ngoài Simple File, cơ quan CIA còn có nhiều chương trình và dịch vụ khác để giúp người dân khai thuế, bao gồm Olderfield My Return trong phần mềm khai thuế được chứng nhận và chương trình hỗ trợ thuế tình nguyện cộng đồng, chương trình hỗ trợ thuế tình nguyện ở tỉnh bang Quebec. Vào tháng trước, một báo cáo từ nhân viên ngân sách quốc hội cũng công bố một dịch vụ khai thuế mới có thể mang lại cho người dân Canada
hơn 1 tỷ đô la từ các khoản trợ cấp của chính phủ chưa được yêu cầu trong vài năm tới. Phần lớn các công ty Canada đang có kế hoạch bổ sung thêm vị trí mới vào cuối năm nay, theo dữ liệu mới từ công ty tư vấn Robert Half. Hoạt động tuyển dụng sẽ tiếp tục trong phần còn lại của năm. Khảo sát State of Hiring của công ty cho thấy 52% các công ty ở Canada dự định là tuyển dụng thêm các vị trí cố định mới trong nửa cuối năm. Thêm 41% cho biết họ muốn lấp đầy các vị trí còn trống và 58% dự kiến tăng cường số lượng nhân viên hợp đồng và dự án trước khi năm kết thúc. Một nửa số nhà quản lý được khảo sát cho biết tăng trưởng công ty là yếu tố chính ảnh hưởng đến quyết định tuyển dụng trong nửa cuối năm 2024. Tỷ lệ nhân viên nghỉ việc cũng là yếu tố quan trọng, khi 41% các nhà quản lý tuyển dụng cho biết họ đang tìm người thay thế vì lý do này. Một báo cáo từ công ty tuyển dụng Hayes công bố đầu năm nay cho thấy 71% người Canada dự định rời bỏ công việc trong vòng 12 tháng tới. Con số này cao nhất từ trước đến nay. Vào năm 2022 thì 61% người khảo sát cho biết họ muốn rời vị trí hiện tại. Gần 40% nhà quản lý được khảo sát bởi Robert Half cho biết tuyển dụng của họ được thúc đẩy bởi công việc dự án cần tuyển người và 38% cho biết nhân viên hiện tại thiếu kỹ năng cần thiết dẫn đến việc phải tuyển nhân viên thêm. Dữ liệu của Robert Half cũng chỉ ra rằng các công ty vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức trong tuyển dụng liên quan đến kỹ năng và mức lương. Đến 90% nhà quản lý tuyển dụng cho biết họ gặp khó khăn trong việc tìm kiếm những chuyên gia có kỹ năng phù hợp để lấp đầy các vị trí tuyển dụng. Các thách thức đáng chú ý khác bao gồm thiếu ứng viên có kỹ năng cần thiết cho công việc 51% và đáp ứng yêu cầu về mức lương của ứng viên là 46%. Công ty tư vấn cũng cho biết 32% nhà quản lý tin rằng thời gian tuyển dụng sẽ dài hơn từ nay đến cuối năm 2025 so với nửa đầu năm 2024. Có thêm nhiều trường hợp nhiễm khuẩn Listeria được báo cáo trong bối cảnh thu hồi sữa hạt trên toàn quốc. Cuộc thu hồi toàn quốc các sản phẩm sữa hạt của Silk and Great Value hiện liên quan đến 18 trường hợp nhiễm Listeria ở Canada. Theo thông báo mới nhất từ Cơ quan Y tế Công cộng Canada vào thứ Ba hôm nay, Alberta và Nova Scotia đã báo cáo mỗi nơi một trường hợp. Quebec có 4 trường hợp và Ontario thì có 12 trường hợp. Có 13 người phải nhập viện và 2 người đã tử vong. Hầu hết các trường hợp nhiễm bệnh là người từ 7 đến 89 tuổi, trong đó phần lớn 67% là người lớn trên 50 tuổi và hơn một nửa, 67% là nữ giới. Các trường hợp nhiễm bệnh được xác nhận xảy ra ở những người bị bệnh từ tháng 8 2023 đến đầu tháng 7 2024 và có thể sẽ tiếp tục có thêm các bệnh nhân được báo cáo trong đợt bùng phát này. Đối với đợt bùng phát này, thời gian báo cáo bệnh là từ 9 đến 29 ngày. Theo Cơ quan Kiểm tra Thực phẩm Canada CFIA, Listeria monocytogenes có thể gây ra các triệu chứng như là nôn mửa, chuột rút, sốt, buồn nôn, tiêu chảy, đau cơ, nhức đầu và táo bón. Người mang thai, người cao tuổi và người có hệ miễn dịch yếu đặc biệt có nguy cơ cao. Trong những trường hợp bệnh nặng, vi khuẩn có thể lan đến hệ thần kinh, gây ra cứng cổ, nhầm lẫn, nhức đầu, mất cân bằng và tử vong. Các triệu chứng của nhiễm Listeria nghiêm trọng có thể xuất hiện đến 70 ngày sau khi tiếp xúc với vi khuẩn. Cần lưu ý rằng thực phẩm bị ô nhiễm với Listeria có thể không có dấu hiệu như là hư hỏng nhưng vẫn có thể gây bệnh. Cơ quan CFIA khuyến cáo người Canada nên kiểm tra xem họ có các sản phẩm bị thu hồi trong nhà và liên hệ với bác sĩ nếu nghi ngờ bị bệnh do những sản phẩm này. Không tiêu thụ, phục vụ, sử dụng hay bán hoặc phân phối các sản phẩm bị thu hồi. Cơ quan CFIA cho biết, các sản phẩm bị thu hồi nên được vứt bỏ hoặc là trả lại nơi mua. Cơ quan cũng nhấn mạnh rằng, người bị nhiễm Listeria hoặc bất kỳ bệnh tiêu hóa nào khác không nên nấu ăn cho người khác. Trước khi các báo cáo về tử vong và bệnh tật liên quan đến thu hồi được công bố, công ty luật Slater Vecchio LLP có trụ sở tại tỉnh bang BC và Quebec chuyên về các vụ kiện tập thể đã thông báo đang xem xét khả năng kiện các nhà sản xuất thực phẩm liên quan đến các sản phẩm bị thu hồi. Sinh viên quốc tế đang gặp khó khăn với các cơ hội thực tập ở Canada. Christika, sinh viên báo chí quốc tế tại Humber College ở Toronto, rất vui mừng khi nhận được cơ hội thực tập vào tháng 7. Cô bắt đầu công việc thiết kế trang web và tạo nội dung tại một tổ chức phi lợi nhuận vào ngày 2 tháng 7 với nhiều hào hứng. Tuy nhiên, chỉ sau một tuần, tổ chức này thông báo chấm dứt thực tập của cô mà không có thông báo trước.
Critica cho biết sau khi nộp đơn cho nhiều tổ chức và gần như là từ bỏ, tôi cuối cùng vẫn nhận được một thực tập với tổ chức phi lợi nhuận. Trong cuộc phỏng vấn, họ đã rất ấn tượng và khẳng định rằng tôi là ứng viên phù hợp. Cô được giao các nhiệm vụ như là xây dựng trang Wikipedia của tổ chức, viết bài cho trang web và lập kế hoạch chiến lược tiếp thị. Critica cần hoàn thành 200 giờ học tích hợp công việc trước khi kết thúc học kỳ mùa hè. Trong cuộc phỏng vấn, tôi đã thông báo về yêu cầu số giờ làm việc, nhưng chỉ sau một tuần thì họ thông báo rằng sẽ không thể đáp ứng đủ số giờ yêu cầu của tôi. Điều này thật kỳ lạ vì tôi không nhận được thông báo hay thông tin gì trước đó. Mọi thứ xảy ra quá đột ngột, Critica nói. Cô chưa biết rằng sau cuộc gọi thông báo thì cô đã bị đăng xuất khỏi email và các kênh liên lạc của công ty. Khi trường liên lạc với tổ chức này thì họ không nhận được phản hồi. Critica cảm thấy rất thất vọng vì phải đối mặt với khó khăn trong việc tìm kiếm cơ hội thực tập mới. Khi chỉ còn không đầy 1 tháng để hoàn thành yêu cầu, việc hoàn thành thực tập là điều bắt buộc để tốt nghiệp. Tình trạng này không chỉ xảy ra với Critica. Angel Nigram, một sinh viên báo chí quốc tế khác tại Humber College, cũng đã gặp khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm bán thời gian và tự do kể từ khi đến Toronto tháng 9 năm ngoái. Trước khi đến Canada, cô làm phóng viên toàn thời gian ở Ấn Độ trong 5 năm. Nikem cho biết, tôi đã nhận được thư mời làm việc từ ít nhất 4 công ty, nhưng chỉ có thể thực hiện 2 công việc và đều bị sa thải vì lý do tài chính. Một công ty báo chí cộng đồng không thể giữ tôi vì gặp vấn đề tài chính. Họ thông báo 1 tuần trước và cho biết sẽ không tiếp tục với tôi. Cô cho biết sau khi bị sa thải, cô lại tiếp tục tìm kiếm công việc và đã được một công ty gửi thư mời làm việc. Nhưng sau đó công ty này đã rút lại lời mời. Cô cho rằng các công ty thường làm như vậy vì không phải chịu trách nhiệm với người tìm việc. Điều này đã xảy ra từ lâu. Tôi không thấy lý do nào khác ngoài việc các công ty không phải chịu trách nhiệm với người tìm việc. Họ biết rằng chúng tôi ở vị trí dễ bị tổn thương và không thể yêu cầu họ phải chịu trách nhiệm, Nikem nói. Toronto sẽ có thêm một biển commemoration mới để tưởng niệm, không chỉ mang giá trị lịch sử mà còn hài hước. Biển này sẽ vinh danh đệm hơi Whoopee Cushion, món đồ cao su phát ra tiếng ồn giống như là tiếng đánh sấm khi ai đó ngồi lên. Jam Rubber Company nằm gần Dundas Street West và Scarlett Road, là nhà máy đầu tiên sản xuất loại đồ chơi này vào những năm 1930. Heritage Toronto cùng Monologue Slam Canada đã quyết định công nhận sự đóng góp này. Đồ chơi này gồm 2 miếng cao su gắn lại với nhau, ra mắt vào năm 1931 và thành công vang dội, thu về khoảng nửa triệu đô la trong năm đầu tiên, tức là tương đương hơn 10 triệu đô la ngày nay. Nhiều đối thủ đã sao chép sản phẩm, nhưng tên gốc là Whoopee của Jam vẫn còn tồn tại. Black Pie, người chiến thắng Monologue Slam Championships tổ chức tại thành phố vào tháng 12, sẽ là một trong những người tham gia lễ khánh thành biển Commemoration khi nó được dựng lên. Heritage Toronto hy vọng buổi lễ sẽ được tổ chức vào năm sau khi dự án xây dựng khác trong khu vực hoàn tất. Sau đây là phần cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái. Thưa quý vị, vào cuối ngày giao dịch hôm nay, đồng đô la Canada đang có mức giá là 0,7220 đô la Mỹ và bằng 0,6678 đồng euro. 1 đô la Canada tương đương 18.101 đồng Việt Nam, 1 đô la Mỹ tương đương 25.070 đồng Việt Nam. Giá vàng là 2.409,03 đô la Mỹ một ounce, tương đương 3.336 đô la Canada. Và đó là những tin tức Canada nổi bật trong bản tin tối nay. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel có video tin tức Canada và thế giới được cập nhật mới hàng ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin cập nhật nhanh mới nhất về Canada và thế giới. Kính chúc quý vị luôn nhiều sức khỏe và bình an và kính chào tạm biệt.